hôm nay guest của Tuân là Phương Vũ của CD của NTNT Art. Thì mình bắt đầu chương trình bằng nhờ Phương Vũ giới thiệu một chút về bản thân. Vâng. Mình tên là Phương. Mình đang là fashion designer của Nirvana Streetwear. Mình làm đạo diễn và photographer của Anti-Teat. Thế thôi. Phương bắt đầu cái sự nghiệp của Phương là từ năm mấy hả? Nirvana Streetwear đi. Em bắt đầu Nirvana được khoảng 5 năm. Thì lúc đầu tiên là em bán đồ second hand ấy. Tức là em đi thrift, nhặt đồ các thứ rồi em về bán. Vâng. Và sau đấy thì em chuyển sang làm design. Thì được khoảng 5 năm. Thì lúc mà bắt đầu làm Nirvana là em bắt đầu mới tiếp xúc với cả việc nhiếp ảnh ấy. Wow. Vâng. Thì em chụp ảnh được 5 năm và em làm video được khoảng 2 năm. Vâng. Và Phương tự học hay là? Vâng, tất cả tự học. Thì thực ra thì em có thi vào trường Đại học Sân khấu Điện ảnh, nhưng mà sau đấy thì em đi làm nhiều quá nên bỏ. Bị đuổi học thì đúng hơn. 5 năm là 2015 à? 2015. Trước đấy một tí em đã quan tâm đến việc làm hình ảnh rồi, nhưng mà 2015 bắt đầu. Phương nghĩ lúc nào là cái then chốt mà nó dẫn Phương đến ngày hôm nay? Ví dụ như có vài người cái then chốt đó là một người nào đó thuê họ từ trường ra, hoặc là một người nào đó dạy họ một cái gì đó. Vâng. Thì đối với Phương thì sao? Then chốt, cột mốc hay là người nào đó hay là một cái việc gì đó? có một vài cái, tức là em luôn là một thằng kiểu em luôn là một thằng muốn nói như là, tức là em muốn có được những cái gì mình không có, mình đang muốn ấy. Tức là kiểu trên cái đường đấy, trên cái đường đi thì em luôn luôn kiểu, ví dụ như kiểu là hồi cấp 3 ấy, em không có xe máy chẳng hạn, thì em tìm cách kiểu em đi mua xe máy. Sau đấy em tìm cách để làm sao để bán xe máy để mình có nhiều xe máy hơn ấy. Tức là em luôn là một thằng như thế, em thích quần áo ấy, thì em sẽ kiểu bắt đầu bán quần áo. Đấy thì về sau lúc mà em bắt đầu làm quần áo thì em thấy cái việc mà em cần phải chụp ảnh ấy. Thì lúc mà em bắt đầu chụp bằng iPhone thì em thấy kiểu ok, mình khá là hợp với cái này thì em cứ đi thôi. Tức là tất cả mọi việc của em nó không có dự định gì hay là tính toán gì quá chắc, tức là em chỉ là go with the flow, tức là em làm hết sức trên những cái việc em làm đấy. Vâng. Cái lúc mà em bắt đầu là em làm một mình? Vâng, lúc đầu là lúc đó bắt đầu em làm cùng một anh ở trong nhóm nhảy của em. Là anh Cút Tít. Sau đấy thì em Nirvana Streetwear thì có Thái Linh với cả Plastic ấy, Nhi. Vâng, thì bọn em 3 người làm với nhau. Vâng. Còn một cái then chốt nữa là lúc mà có hai cái việc mà giữ em cái việc vào trong cái việc mà em làm hình ảnh, mà kiểu thấy cái em có làm cho em có trách nhiệm với chuyện đấy. Là một là cái chuyện mà, tức là hồi lúc mà em bắt đầu nhiếp ảnh thì em không có máy ảnh, thì em mượn ông thầy dạy nhảy của em một cái máy ảnh. Xong là đến sinh nhật em thì em bảo là cho em mua lại cái máy ảnh đấy. Xong thấy bảo là cái máy ảnh có ý nghĩa hơn khi ở với mày ấy. Thế là tao cho mày luôn. Mà cái hồi đấy mà em nhớ là hồi đấy em học năm nhất đại học, mà lúc đấy kiểu cái máy ảnh rất là đắt ấy. Xong là cơ bản lúc đấy em thấy như kiểu người ta đưa cho mình một cái ước mơ ấy, mình phải hoàn thiện nó hơn ấy. Xong là hồi xưa đến lúc em đi Thái ấy, tức là năm nào em cũng đi Thái với, 1 tháng vào đợt Tết. Tức là nó một cái dự án mà dạy nghệ thuật đường phố cho trẻ em ở biên giới của Myanmar và Thái Lan ấy. Vâng, thì hôm đấy là em nhớ là hôm đấy em bị gút. Tức là chân em bị gút, sưng rất to. Sau là em vẫn cố để đi support mọi người hôm đấy. Thì hôm đấy em nhớ là bọn em diễn ở một cái em nhớ là một cái đền ở trên núi rất là cao ấy. Sau là bọn em diễn ở một khoảng sân, thì ở đấy có một cái cây rất là to này. Sau là ánh sáng từ cái đền nó phả ra ấy. Sau là em nhớ em đau chân kinh khủng luôn đấy. Xong là có một bạn làm clown ấy, làm hề ấy. Bạn ra hỏi là mày làm sao đấy, thì tôi bảo là kiểu em bị đau chân, xin lỗi không thể giúp được mọi người hôm nay. Sau bảo là nếu mà không có những cái thằng mà ghi lại hình ảnh như mày ấy, thì những cái việc mà bọn ta đang làm đây nó không có ý nghĩa gì cả ấy. Tức là kiểu như cái việc của em nó khiến những cái công sức của mọi người ở đấy nó được lan tỏa tốt hơn ấy. Nên là em có thấy em rất là yêu nghề. Có những cái chuyện đấy là em rất nhớ. Đó là mấy chuyện then chốt. Còn ông thầy đó bây giờ em vẫn còn giữ liên lạc không? Em vẫn bọn em cùng một nhóm nhảy. Em vẫn làm dancer Last Five Crew nữa. Vậy à? Shit. Ok. Anh thấy nhiều bạn ở nhà chắc là sẽ thấy em là một trong những cái điển hình là mình có thể vừa làm những cái việc mà mình yêu thích, mà vừa có thể kiểu có những cái business hay là những cái cách sống. Nhưng mà có nhiều người họ phải đánh đổi cái việc đó.
Thì em có thấy em làm được cái việc đó không? Là em cân bằng giữa cái việc art của em và cái việc... Em không cân bằng lắm. Em là một thằng không cân bằng. Tức là em không quá đề cao chuyện cân bằng với em. Hiện vào thời điểm hiện tại ấy. Tức là với em thì kiểu tức là cái tư duy nghệ thuật của em ấy, thì ví dụ như kiểu là anh uống một cốc cà phê này chẳng hạn, mà anh uống nó một cách đúng ấy, pha nó đúng cách ngon ấy, thì đấy là nghệ thuật ấy. Thì đối với em thì tất cả mọi việc xung quanh đều là nghệ thuật, nên em cố gắng kiểu học tất cả mọi thứ để kiểu mình có một cái cách nhìn đúng hơn ấy. Bởi vì cơ bản nếu mà theo khoa học nhá, thì có thể là anh nhìn cái cốc này sẽ khác em nhìn ấy. Bởi vì là cái khuôn mẫu của mình ấy, tức là cái mà mình đã tác động phải ấy. Vì mắt mình chỉ nhìn được 40% sự thật rồi, còn là 60% là do não mình tự hình thành lên ấy. Thì có nghĩa là nếu mà kinh nghiệm của anh này, hay là những cái gì anh gặp phải, hay là kiểu ý là nếu mà mình kiểu nhìn được nhiều thứ hơn, cảm nhận được nhiều thứ hơn ấy, thì mình sẽ nhìn được nó đúng là nó hơn ấy. Thì em nghĩ thế, tức là em luôn muốn làm tất cả mọi việc ấy. Tức là em không cân bằng lắm ấy. Thì em thường vào rơi vào cái trạng thái mà kiểu làm việc bị quá sức, hay là kiểu bị stress, nhưng mà em nghĩ là nó là một cái thứ mà nên vào khoảng thời gian này ấy, vì em đang rất muốn làm mà. Em rất thích nên em nghĩ là cân bằng vào cái thời gian tuổi trẻ nó không phải là một sự lựa chọn đúng đắn lắm với em. Thì em muốn kiểu thử nhiều, em muốn làm tất cả mọi thứ ấy. Vâng, đến lúc nào mà em thấy kiểu có thứ này nó hợp hẳn với mình thì ấy, em cũng chưa chắc là 2 năm nữa em sẽ làm đạo diễn hay làm hình ảnh ấy. Có thể em làm đầu bếp chẳng hạn. Ý là kiểu em tôn trọng tất cả cái nghề nghiệp hay là góc cạnh của nghề nghiệp nào đấy ấy. Nên em muốn thử ấy. Thì là em cảm thấy tao muốn thử, tao muốn thử. Vậy trong tất cả những cái em đang thử thì cái nào là em đang kiểu hứng nhất? Hình ảnh nói chung. Hình ảnh nói chung. Vâng, tức là nó là một thứ kiểu nó cho em nó cho em một thứ kích thích rất là lớn ấy. Như kiểu là cái việc mà anh tạo ra được cái suy nghĩ của anh mà anh có thể sờ nắn được nó ấy. Tức là từ trong não mình ra, rồi mình có thể kiểu tạo ra một thứ có hình dáng, mình có thể sờ nắn được nó. Đấy là một thứ em rất thích ấy. Thì đó là hình ảnh nói chung, tức là có thể là 3D này, có thể là chụp ảnh, quay phim ấy. Tức là nó là một định dạng nghệ thuật khác nhau thôi, nhưng mà nó đấy, em thích tất cả mọi thứ về làm hình ảnh. Nên em muốn trải nghiệm rất nhiều, ví dụ như kiểu là em muốn thử bỏng chẳng hạn. Bóng à? Bỏng là sao ta? Bị bỏng ấy, bị cháy ấy. Em chưa bị bỏng bao giờ. Không, em bị bỏng rất nhiều rồi. Nhưng mà em muốn thử những nhiều cảm giác, ví dụ như kiểu là anh muốn tái tạo lại không gian trong sương mù, hay là cảm giác thì anh phải đứng trong sương mù rồi ấy. Thế em muốn thử rất nhiều cảm giác như thế. Kiểu vậy. Em nói bỏng mình mới nhớ có một bạn hỏi anh là tại sao Phương rất thích lửa. Không, chả tại sao, nó là cảm giác rồi. Và tức là nói nhỉ, nó là hình ảnh tự nhiên nó sinh ra trong đầu em. Và thường thì tức là nó là thường thì những cái thứ mà kịch với nó thì mọi người không dám làm ấy. Nhưng mà kiểu ý là kiểu khi mà anh làm việc cùng một cái crew ấy, thì đấy là cái việc mà anh tạo tinh thần cho mọi người ấy. Nên nếu mà không ai dám làm thì anh sẽ dám làm ấy. Kiểu vậy. Chứ nếu mà ví dụ anh thách em là em đi đốt em đi, em không bao giờ làm ấy. Nhưng mà ví dụ nếu mà đấy là một cái thứ mà nó xứng đáng thì em sẽ làm. Em sẽ bị bỏng rất nhiều lần nhưng mà cũng chả sao lắm. Chưa chết. Lúc mà em bắt đầu bất cứ một cái dự án cá nhân hay là dự án cho khách hàng đi, thì cái điều đầu tiên em làm là gì? Phân tích. Phân tích mình nghĩ là sao? Đối với em thì cái việc làm hình ảnh nó không phải một việc bay bổng lắm. Tức là em không đề cao cái việc mà, tức là cái tôi cá nhân là một cái rất là lớn, là một cái rất là tốt ở trong cái việc mà làm hình ảnh ấy. Nhưng mà cái việc đầu tiên nó vẫn như một công việc khoa học với em. Tức là ví dụ khách hàng đưa cho em một cái đề bài gì chẳng hạn, ví dụ như là sản phẩm của tao như này, thì em phải phân tích ra là sản phẩm này thì nó cần chất liệu như thế này thì tạo ra được cái hình ảnh họ muốn. Rồi em sẽ phân tích từng cái nhỏ một ra, rồi đưa họ một cái định hình. Thì sau đấy mình add cái cá nhân, tức là sau cái bước phân tích về mặt tổng thể thì mình sẽ add cái cá nhân mình vào. Mình sẽ đưa là kiểu cái góc nhìn này, cái tiêu cự này, hay là cái kiểu quay này sẽ ra cái kiểu của em. Tức là tất cả những cái thứ hình ảnh của em nó đều là có những cái thứ, nó đều là những cái mảnh ghép vào với nhau ấy, chứ nó không phải là mấy thứ mà kiểu tưởng tượng bay bổng quá. Và cái điều cuối cùng là gì? Một cái dự án ấy, cái cuối cùng em làm là gì? Chắc là trách nhiệm. Tức là cái trách nhiệm của tất cả những người trong crew này, tức là trách nhiệm của mình ấy, nó sẽ đưa dự án được đến chỗ rất là xa mà mình không thể biết nó đến đâu ấy. Thì thường cái đấy là cái hay của cái việc làm hình ảnh ấy, là anh chả biết là cái cuối cùng nó đi đâu, vì cơ bản là tất cả những thứ nó đều trong đầu anh mà, nó không có thật ấy. Trong team em bây giờ đang có mấy người ạ? Cái crew ấy? Hoạt động có 8 người. Còn không hoạt động thì có khoảng 12 người. Từ cái lúc mà Phương bắt đầu với nhóm bạn 3 người đi,
với tới lúc bây giờ Phương coi như là đại ca của crew đi, thì nó có khác nhau gì về cái cách mà Phương làm công việc của Phương và Phương làm công việc của giống như lead mấy người này không? Thực ra nhá, thì em chưa bao giờ nghĩ em là lead của Anti-TS cả. Tức là bọn em luôn làm việc trên một cái tinh thần là tất cả mọi người đều có ý kiến. Tức là ví dụ bắt đầu một dự án thì bọn em đều có những cái buổi brainstorm với nhau ấy. Ví dụ như kiểu là bây giờ ví dụ tao nghĩ ra cái ý tưởng concept như này, thì bây giờ chúng mày ví dụ về phần dựng chẳng hạn, thì chúng mày có thêm input gì thêm không để tao quay. Thằng quay có muốn thêm cái gì vào không? Thằng DP nó muốn thêm ánh sáng hay là muốn, tức là bọn em đều brainstorm với nhau mà bọn em không có lead ấy. Tức là tất cả bọn em đều vote ấy, hoặc là nếu mà không vote được thì win. Bọn em chọn Windows C ấy. Tức là bọn em tức là sau một cái thời gian mà làm việc với cả một nhóm ấy, thì em thấy là cái việc mà làm việc với những người, một tổ chức, những người sáng tạo nó khác với những cái việc mà làm business ấy. Em nghĩ vậy, tức là mình phải có một cách làm kiểu khác để người ta cảm nhận được cái việc là cái đấy nó thực sự cần thiết. Bởi vì những cái này bọn em chả biết là bọn em sẽ đi đến đâu mà. Vì bọn em bắt đầu là một cái nhóm mà làm video mà bọn em làm một cái video có 3 triệu xong chia mỗi thằng mấy trăm nghìn ấy. Đấy là khoảng tầm hơn 1 năm trước. Thì tức là bọn em chả biết, tức là kiểu đơn giản là bọn em, tức là trước khi mà em với Việt mọc và làm với nhau ấy, thì bọn em có nói với nhau là bọn tao với mày phải trung thành với nhau ấy. Chứ đơn giản là trung thành, tin tưởng với cả là kiểu mở lòng ấy. Tức là bọn em cãi nhau rất là nhiều, nhưng mà sau đấy thì mình cũng tìm cách giải quyết. Thế em nghĩ là chắc là do cái việc mà niềm yêu thích với việc sáng tạo của bọn em thôi. Với cả là thì mỗi cái quá trình làm thì bọn em nhận được thêm nhiều thứ thì học thêm vậy. Kiểu vậy. Tiền nó có quan trọng tới crew không? Tất nhiên là không thể phủ nhận tiền nó không quan trọng ấy. Nó là một thứ nó sẽ duy trì bọn em sống này, một thứ mà nó cần thiết để mọi người có thể thấy là cái việc này nó có tác dụng. Nhưng mà với em ấy thì cái việc tiền ấy thì chắc chắn nó sẽ đến khi mà mình giỏi ấy. Thế nên là kiểu cái việc mà học tập với em bây giờ nó quan trọng hơn là tiền. Tức là nếu mà ví dụ chọn một dự án thì em luôn nghĩ là kiểu tao có thể học được từ cái này ấy. Tao có thể kiểu sáng tạo được hơn, hay là tao có thể kiểu làm gì đấy, thì đấy thì em luôn tôn trọng cái việc đấy hơn là tiền bây giờ. Có thể về sau em nghĩ khác, có vợ chẳng hạn. Nhưng bây giờ thì em chưa thế. Vương thì sinh năm mấy ta? Em chưa 95. 95 là 25 tuổi. Năm 30 tuổi Phương sẽ làm gì? Năm 30 tuổi nữa, em muốn đi du lịch quanh thế giới. Nhưng mà đấy là chắc chắn là em sẽ làm được. Thì hiện tại từ đây rồi đến năm 30 tuổi em muốn đi du học. 30 tuổi thì chưa biết, năm sau rồi tính. Du học cái gì và ở đâu? Học cái gì cũng được, nhưng mà em muốn làm hình ảnh. Tức là em muốn tìm cơ hội để tất cả Anti-TS, tất cả khoảng 3-4 người thôi, đi cùng nhau để bọn em muốn tìm cơ hội ở làm việc thử xem thế giới như nào. Khoảng nước nào hả? Bọn em thì cá nhân em muốn bắt đầu từ châu Âu. Thì nước nào thì bắt đầu cứ ở châu Âu đã rồi đi quanh châu Âu. Còn tiện cho bọn em hơn thì ở Nhật, vì bọn em có nhiều connection ở Nhật. Có một bạn ở Hà Nội cũng là làm hình ảnh luôn, hỏi anh hỏi em là tình yêu là gì? Tình yêu là gì à? Tình yêu à? Em hay đùa ở trong bài hát của Min ấy là tình yêu những ánh sáng lấp lánh. Nhưng mà không có gì đâu, em không biết đâu. Tình yêu à? Khánh hỏi anh hỏi em ấy. Khánh à? Khó nhỉ? Nghiêm túc phải không nghiêm túc? Tùy em. Em nghĩ là em chưa nghĩ ra. Nhưng mà nó cũng giống, nếu mà kiểu so sánh hai cảm giác nữa, kiểu việc yêu với việc làm giống nhau phết. Ví dụ như ở mỗi dự án ấy, trước khi làm em đều kiểu bị tim đập rất nhanh ấy. Kiểu bị hồi hộp ấy, xong bị kiểu lo lắng là mình không biết là làm gì, trong ý là mình không biết là chắc chắn nó sẽ như nào. Mình phải luôn luôn kiểu chu đáo để lo lắng tất cả mọi thứ, tất cả các bước ở trong cái việc làm đấy. Cũng giống việc yêu ấy, kiểu lúc yêu cũng đấy mà, kiểu tim đập rất nhanh, xong là kiểu cũng phải lo lắng, kiểu ý là kiểu không biết mình sẽ làm gì với bạn ấy, kiểu như vậy. Cũng giống nhau. Em nghĩ là nó kiểu một thứ đam mê chẳng hạn. Cool. Giữa Hà Nội và Sài Gòn thì thứ nhất là em thích cái nào hơn? Em thích Hà Nội hơn. Tại sao? Có bạn bè. Em có rất nhiều bạn bè ở Hà Nội.
và kiểu bạn bè gia đình này, thì hai thứ đấy rất quan trọng. Tức là nó hardcore hơn đấy. Mùa lạnh mùa nóng thì nó quá nóng, mùa lạnh thì quá lạnh, nó có cho em nhiều cảm giác hơn. Em thích cảm giác đấy, cái cảm giác mà kiểu bị thay đổi nhiều, bị kiểu mình không cơ thể mình không kiểu không đáp ứng được cái nhu cầu về mặt, ý là nếu mà anh ở trong một cái môi trường quá lâu ấy, mà cái môi trường nó cứ thế, kiểu cái cảm giác của anh sẽ cứ bị kiểu phẳng ấy. Thì em không thích thế, em muốn kiểu cảm giác của mình nó cứ nhấp nhô. Em thích Hà Nội ở cái kiểu đấy. Tất cả mọi thứ đều quá lên. Vâng. Còn cách làm việc thì sao? Cách làm việc thích ở Sài Gòn hơn. Vì anh em Hà Nội khá là chill, anh em Hà Nội khá là kiểu nghệ sĩ, và kiểu mọi người rất là kiểu nhẹ nhàng như vậy. Đối với em thì làm việc nó giống như kiểu crew ở Sài Gòn, đấy là mọi người rất chuyên nghiệp và mọi người rất tập trung vào cái việc mình làm ấy. Vâng. Đấy là cái thực tế của nó thôi. Vâng. Và bây giờ em đang base ở Hà Nội hay Sài Gòn? Em base ở Hà Nội, em sẽ không vào Hà Nội, Sài Gòn. Nhưng mà em sẽ vào, em làm việc chính thì ở Sài Gòn. Tức là mọi việc công việc thì em sẽ làm ở Sài Gòn. Em thích sống ở Hà Nội. Còn giữa thế giới và Việt Nam thì sao? Thế giới và Việt Nam, cái đây là một câu hỏi khó, vì thực sự là em không đi quá nhiều nước để em có thể trả lời được câu hỏi đấy. Nhưng mà em cũng đi một vài nước, và em cũng ví dụ em ở Nhật một tháng chẳng hạn. Nhưng mà nói nhờ em khá thích ở Việt Nam ấy. Bởi vì thứ nhất là kiểu mình là một nước có dân số rất là trẻ, cái nguồn lực sáng tạo rất là lớn ấy. Tức là anh thấy anh có thể thấy là kiểu ra ngoài đường thì bạn trẻ nào mà có một cái sáng tạo rất là riêng ấy. Không hẳn là riêng, nhưng mà ý là mọi người đều rất là kiểu mong muốn được lớn hơn ấy. Anh cảm thấy thế, tức là kiểu nó có một cái cộng đồng sáng tạo rất là lớn ấy, mọi người rất là trẻ ấy. Thì em thích cái đấy ở Việt Nam, với cả nó là một thứ kiểu anh nhìn, ví dụ anh đến mấy cái thành phố lớn kiểu Tokyo ấy thôi chẳng hạn ấy, hay là kiểu mấy thành phố lớn ở Thái, thì anh thấy mọi thứ nó rất là kiểu phẳng ấy. Nó là block nhà, nó là kiểu mấy thứ nó kiểu rất là phẳng, rất là kiểu đều lăm tắp ấy. Thì không thích cái đấy. Thì em thích mấy cái anh nhìn, ví dụ nhìn một góc ở Việt Nam anh thấy kiểu kiến trúc Pháp, Nhật, Hàn, Mỹ các kiểu nó trộn lẫn ấy. Nó là một thứ kiểu hỗn loạn. Nó là một thứ mà kiểu nó không thể tạo ra được một cách kiểu tính toán ấy. Em thích cái cảm giác đấy. Tức là ví dụ như một bức tường mà nó có tác động nhiều về thời gian, nó sẽ có một cái cách nhìn khác hẳn so với cái bức tường mà mình xây phẳng phiu như này. Em thích cảm giác đấy, nó rất là kiểu, nó là một sự kiểu tạo ra nó không được, tức là cái việc đẹp của mình nhìn ấy là do mắt mình căn từng khoảng, và nó ra chất liệu của thời gian mình tạo ra nó, chứ nó không phải là một thứ mà có thể tính toán trước được. Em thích cảm giác này, em thích ở Việt Nam ở những cái đấy. Với cả nó khá tự do nữa. Nhưng mà em vẫn muốn ra nước ngoài để... Vâng, bởi vì mình chưa thử mình sao biết. Và có thể là em sẽ thấy ở nước ngoài có những cái thứ đẹp hơn chẳng hạn, nhưng mà em phải thử, em muốn thử tất cả mọi loại cảm giác kiểu vậy. Giữa những cái mà em làm cho em và cho khách hàng ấy, thì cái nào nó đang chiếm nhiều thời gian của em hơn? Làm cho em nhiều. Vâng, nhưng mà tức là đấy, như em đã nói ấy, là em luôn muốn được thử nghiệm, và làm cho em được thử nghiệm nhiều hơn. Còn làm cho khách hàng thì nó được thử cái mặt khác, ví dụ như kiểu là mình có rất nhiều tiền, tức là mình có thể thử được thiết bị này, có áp lực làm việc lớn, thử cái cách làm việc kiểu mình phải giải thích cho rất nhiều người. Vâng, thì cái đấy nó là một cái việc mà để đưa mình vào đúng trục hơn ấy, tức là mình không thể bay bổng mãi được ấy. Vâng, thế đấy là một việc cần thiết. Em thấy cả hai cái việc làm commercial và cái việc mà làm cho em đều là việc cần thiết hết. Em cũng chả phân chia gì lắm, kiểu ý là nhận gì làm cho tốt thôi. Nhưng mà em nghĩ ra một cái dự án gì em phải cố gắng tìm nó một cách giải quyết thật lớn, thật tốt rồi. Bởi vì bản thân em cũng là một thằng kiểu nó, ý là em cũng, ý là hiện tại em cũng chưa nghĩ mình là cái gì đấy ấy. Nhưng mà kiểu em xuất phát từ một thằng kiểu không có cái gì cả ấy. Tức là tất cả dự án em đều là số 0 luôn. Tức là đúng đấy, như kiểu là em bắt đầu Nevada từ 700.000. Tức là em làm đến tận bây giờ luôn, không vay, không xin một đồng nào. Tức là bọn em bán trip xong cứ đi đấy lại. Tất cả mọi dự án làm video của em cũng thấy nó bọn em cũng chả, tức là có lần bọn em làm cái dự án đầu tiên là bọn em nhớ bọn em phải bê 1.000 cái tivi ấy. 1.000 cái 4 thằng. Anh nhớ cái đó. Vâng, thế là kiểu ý là, tức là khi mà làm việc ở những cái môi trường làm việc lớn hơn ấy, hoặc những chuyên nghiệp hơn ấy, thường mình hay bị cái chuyện là ta phải cần phải lens này, hay ta cần phải máy này mới quay được đẹp ấy, ta cần phải có những người support ta mới quay được đẹp. Nhưng thực tế là kiểu hồi mà mình không có gì, mình vẫn là mình mà, ý là mình vẫn có thể làm được mà. Ý là em tôn trọng cái việc mà hiệu quả, tức là cái việc mà mình xử lý được mọi thứ như mình muốn ấy.
Tức là kiểu cảm giác mình có thể kiểu flexible trong hoàn cảnh, chứ em không cần thiết chắc chắn về cái gì, bởi vì như thế thì nó còn gì hay ho đâu. Những cái dự án khách hàng thì trong đó em nghĩ là nó còn bao nhiêu Phương trong đó? Em khá là may mắn. Ừ. Vì những cái dự án mà đầu tiên em làm ấy thì thường 2 dự án đầu tiên em làm với Redder, thì thường thì Redder rất là kiểu tôn trọng em ấy, ý là kiểu họ rất là kiểu tin tưởng em. Như cái Bitit mà cái Bitit Hà Nội phải bây giờ Hà Nội. Hồi xưa em làm đầu tiên là một cái Bitit Kit. Không nhớ. Cái đầu tiên năm trước đấy nữa thì cũng Redder cũng khá tin tưởng em. Và sau đấy dự án quảng cáo thứ hai là làm cái BT Hunter thì cũng Redder rất là tin tưởng luôn, cho em làm gì làm. Nhưng mà tất nhiên ấy là em cũng rất là nhiệt huyết ở trong cái đấy nữa. Tức là bọn em rất là đam mê về cái việc mà kiểu đưa ra ý tưởng của mình này, làm sao để nói được ra ấy. Thì bọn em rất là, mặc dù là kiểu nó chưa chuyên nghiệp ấy, nhưng mà bọn em cũng rất là nhiệt tình trong việc đấy nữa, nên là họ cũng rất tin tưởng. Các cái dự án quảng cáo sau thì đa số ấy là cũng được ổn phết, cũng là kiểu cũng khá nhiều cái tôi của bọn em trong đấy. Chứ nó không chỉ là khách hàng. Vâng. Nên em thấy khá là may mắn. Đến thời điểm hiện tại. Những khách hàng mà muốn làm việc với em hay muốn hợp tác với em thì cái cách nào là hợp tác với em tốt nhất? Ví dụ như em phải nói họ một cái lời khuyên gì đó. Em muốn thử tất cả mọi cách. Tức là em muốn thử gặp tất cả các kiểu khách hàng để xem là em ứng biến với cái trường hợp như thế nào. Em cũng không cần thiết là mọi người phải làm việc với em như nào. Mọi người cứ làm mọi người, em sẽ cứ là em, xong rồi em sẽ tìm cách để fit với mọi người. Em sẽ thử cái đấy, bởi vì mình cần phải học nhiều hơn mà. Cool. Tất cả những cái mà em làm cho đến thời điểm bây giờ ấy, có cái nào là em nghĩ là nếu mà em làm lại em sẽ làm khác và làm tốt hơn, hay là làm cái gì không? Không. Sẽ làm y chang như vậy. Em nếu mà anh làm việc với em luôn luôn ở trạng thái 100%, 10 luôn. Đấy là cái tinh thần làm việc của em ấy. Còn chất lượng này em không biết nhá. Có thể là trong thời điểm đấy em sẽ làm không tốt, nhưng mà nếu mà ở thời điểm đấy em chỉ làm được thế thôi. Tức là em luôn luôn ở trạng thái 100% luôn. Nên là em không tiếc gì. Cool. Cho những cái bạn mà ở nhà, ví dụ như đang ngồi đắn đo giữa việc mà vào một công ty hay là tự mở business riêng hay là đi làm freelance, thì em có cái lời khuyên gì cho mấy bạn đó hay không? Đừng nghĩ nữa. Đừng nghĩ nữa hả? Bởi vì ví dụ như kiểu là hôm nay em đến nói chuyện với anh chẳng hạn, thì đời em sẽ khác rồi mà. Hôm nay em ở nhà đời em sẽ khác ấy. Hoặc em đi ra Bùi Viện chẳng hạn, đời em cũng sẽ khác ấy. Thế mình chẳng biết đời mình đến đâu à. Nếu mà cứ nghĩ mãi thì kiểu ý là mình chỉ đứng một chỗ thôi. Tức là nếu mà kiểu ví dụ kiểu đấy, làm bừa đi. Ví dụ kiểu hôm nay kiểu chọn một cái công việc gì đi, cứ chọn đi, xong cứ làm đi, rồi tính tiếp. Thì nó sẽ, nếu mà mình làm hết sức với công việc đấy, nó chắc chắn nó sẽ đưa mình đến đâu đấy. Ý là kể cả mà hôm nay em muốn nghỉ chẳng hạn, thì nghỉ đến chơi đến bến luôn. Em nghĩ vậy. Chứ đừng nghĩ nhiều, nghĩ nhiều chả để làm gì, nó chỉ mất thời gian. Đến một thời điểm nào đấy thì mình sẽ phải nghĩ, tức là khi mà làm việc ấy, thì mình sẽ bắt buộc mình phải nghĩ là kiểu ta phải làm cái này để có trách nhiệm với mọi người chẳng hạn. Nhưng mà đấy thì ý là hãy lựa chọn theo cảm tính, nhưng mà làm việc một cách có trách nhiệm ấy, là được. Đó. Có những cái đề tài gì mà trong những cái người mà interview em, từ TED cho đến advertising ở Việt Nam, có những cái gì mà họ chưa hỏi em mà em muốn ai đó hỏi em không? Như là thường người ta nói chuyện với em, người ta sẽ hỏi về quy trình của em, hỏi về những cái đó, thì có cái gì mà người ta chưa hỏi không? Có cái gì người ta chưa hỏi không? Mà em muốn nói về. Em không nghĩ về chuyện đấy lắm. Em cần phải nghĩ là em khá là kiểu, ý là em đang nói một cách kiểu em chẳng nghĩ gì cả. Nên em không nghĩ về chuyện đấy lắm. Vâng. Nhưng mà nếu mà em nghĩ là kiểu chắc có thể, nếu anh cứ hỏi tiếp thì sẽ có những cái chuyện mà nó sẽ khác. Còn những cái người mà ví dụ như là muốn gia nhập vào team em đi, vào crew em đi, thì họ cần biết những cái gì? Hiện tại ấy, thì bọn em vẫn đang làm việc trên danh nghĩa một cái team creative ấy. Tức là bọn em không nhận học viên hay là kiểu thành viên mới gì đấy kiểu có trình độ ấy. Tức em không quan tâm đến việc có trình độ lắm. Cái việc đầu tiên nó là phải là bạn được với nhau nữa.
Vâng. Giờ Thì phải cơ bạn bản trước à? đúng rồi, tức là kiểu bọn em muốn là tìm những người mình có thể được nói chuyện được, chia sẻ công việc và có trách nhiệm với nhau được. Chứ em không muốn tìm người giỏi, vì người giỏi thì ai cũng giỏi được mà. Đấy, em nghĩ thế, kiểu bởi vì trong cái việc làm hình ảnh này ai cũng giỏi được. Vì mỗi người có một cái nó như kiểu lúc nhảy hip hop ấy, thì cái basic của nó là grooving ấy, tức là anh đi vào club rồi anh đầu anh nhảy là grooving ấy. Thì cơ bản cái đấy nó đã khác nhau rồi. Cái grooving của mỗi người nó khác nhau ấy, thì có nghĩa là cá nhân mỗi người đều có một cái tôi rất là khác nhau ấy. Thì nghĩa là kiểu ý là mọi người có thể tìm ra được cái đấy và kiểu phát triển cái đấy là mọi người có thể giỏi được ấy. Thì đấy thì đối với em cái việc mà giỏi nó không quan trọng ấy, nó chỉ đơn giản là mình có thể làm việc với nhau và mình đấy tôn trọng với nhau là ok. Thì đấy em không nghĩ là em muốn cá nhân em thôi nhá, mọi người nhà thì không biết, nhưng mà em không muốn là kiểu có những người tuyển những người giỏi hay là như nào đấy, mà em muốn kiểu làm việc được cùng nhau. Còn em thì em muốn build Antintiat như một cái team nghệ sĩ ấy. Tức là em muốn làm những người có thể làm, những đứa nào có thể làm hình tượng, làm một cái iconic lớn được ấy. Tức là bọn em không muốn chỉ đơn thuần bọn em là một cái bọn quay phim ấy, tức là bọn là làm hình ảnh không ấy. Bọn em muốn bọn em kiểu, tức là đối với em thì cũng như em nói với anh ấy, là mọi việc với em đều là nghệ thuật ấy. Cái việc hót rác này hay việc uống nước này, hay việc mà cầm nắn một cái gì đấy cũng là nghệ thuật đấy. Nên là em muốn, tức là kiểu việc kể cả hát, kể ca sĩ với cả bọn em thì cũng coi ngang nhau ấy. Thế em muốn bọn em cũng có thể trở thành như thế được ấy. Thì em muốn build team em như thế. Thì bọn em cũng sẽ collab với cả nhiều hãng thời trang hơn này, làm nhạc, làm mọi thứ. Thì bọn em có làm nhạc hả? Bọn em cũng muốn thử tất cả mọi thứ. Thì đấy thì em muốn có một cái circle về mặt sáng tạo, tức là bảo vệ cái việc sáng tạo của những cái người trẻ lớn. Tức là bọn em muốn kiểu mở rộng hơn, tức là bọn em muốn có một cái circle lớn, như kiểu có cả nghệ sĩ hát này, thời trang này, make up các kiểu, nhưng mà mọi người trong đấy đều có thể kiểu khẳng định cái tôi của mình hơn ấy. Thì em muốn mở rộng, đấy là cái bước tiếp theo em muốn mở rộng ấy. Vâng. Chứ vâng, đấy cơ bản đấy. Có những người nào trong Việt Nam hoặc là nước ngoài mà em nghĩ là bọn anh nên nói chuyện với họ không? Một người nào đó mà em kiểu thích Ở Việt Nam à? ở Việt Nam hoặc là nước ngoài cũng được. Anh Đồng ở Red Team với cả Thông Hoàng. Thông Hoàng là ai em ha? Thông Hoàng là một ông chụp ảnh em ok. Em đấy là hai người mà em rất là kiểu, ý là hồi mà em mới làm rất ngưỡng mộ ấy. Bây giờ vẫn thế, em thấy mọi người đều giỏi ấy. Tức là em nghĩ là, tức là hồi xưa lúc bắt đầu làm em làm Human ở Hà Nội. Bắt đầu mấy cái dự án mà, tức là em là một thằng học báo, em học báo chí ra ấy. Nên là cái việc mà em nghĩ là nếu mà kiểu mình tìm được cách nói chuyện với cả mọi người thì ai có một câu chuyện riêng và rất hay ấy. Và cái làm cái Human Hà Nội cho em cái đấy là kiểu đi ra ngoài đường bắt một người bất kỳ, sau là tìm kiểu câu chuyện của họ ấy. Nên là em nghĩ là ai cũng xứng đáng để nói chuyện kiểu vậy. Chứ còn nếu mà đấy là với em là hai người mà em nghĩ là em ngốc, nghĩ chắc nó pop up đầu thôi. Anh Đồng, Red Team và Thông Hoàng. Thông Hoàng bây giờ còn ở Sài Gòn không ta? Em không biết, em chưa được gặp anh mà. Chưa bao giờ gặp hả? Chưa được gặp được. Còn mấy bạn ở nhà thì em có cái lời gì chia sẻ với mấy bạn trước khi mình xong cái buổi nói chuyện hôm nay không? Có một cái lời last word gì với họ? cứ làm tất cả mọi thứ mọi người kiểu thích ấy, và kiểu làm tất cả mọi thứ mà mọi người muốn làm ấy, và làm thật có trách nhiệm với nó là được. Em không nghĩ là kiểu cần gì quá cao siêu lắm, chỉ cần là làm tất cả mọi thứ mình muốn được làm, và kiểu quyết định, kiểu ý là mình có một cái quyết định chắc chắn với nó, và mình làm nó đến nơi đến chốn là được. Chứ cao siêu cũng chả để làm gì. Hồi nãy em có thời gian suy nghĩ về tình yêu là gì chưa? Tình yêu à? Mình sẽ không cái edit cái khoảng lặng này, mình sẽ để nguyên. Có nhiều cái cảm giác về tình yêu với em ấy. Như kiểu là hồi xưa ấy có một lần là kiểu
em với bạn gái cũ đi, tức là bọn em gặp nhau ở Sài Gòn, sau em rủ nhau đi Vũng Tàu, đi chill nhau. Xong là lúc đấy là em nhớ là kiểu đêm đấy là em đến một cái mỏm đá Vũng Tàu ấy, xong đấy là kiểu trời đầy sao ấy, xong bọn em ngồi ở một cái mỏm đá ở dưới biển, sau rồi bọn em nói chuyện đến sáng thì hôn nhau. Xong là kiểu hôm đấy là em nhớ là kiểu trời hoàng hôn rất là đỏ, xong kiểu nó in xuống mặt biển ấy. Tức là kiểu cái không gian này nó ở trong đầu em đến tận bây giờ luôn ấy. Tức là nếu mà bây giờ nhớ với nó là em sẽ nhớ về kiểu nhớ được cả mùi ấy, nhớ được cả kiểu tiếng gió ấy, không, ý là kiểu tất cả cái thứ ấy nó in rõ trong đầu ấy. Xong là kiểu có rất nhiều cái cảm giác yêu khác nhau với em ấy, như kiểu là mỗi người bạn gái cho em một cái cảm giác khác nhau ấy. Nhưng mà kể cả cái cảm giác mà làm trong công việc của em cũng thế. Cảm giác kiểu em đi ở Thái chẳng hạn, em đi dạy mấy đứa trẻ con ấy, tức là đấy là cảm giác mà kiểu anh không nói chuyện được với chúng nó ấy, nhưng mà anh nhìn được cái cách chúng nó tương tác với anh ấy, kiểu ánh mắt này, xong là kiểu cái việc mà chúng nó nhìn thấy mình như kiểu mình đưa niềm vui cho chúng nó ấy. Đấy cảm giác yêu. Xong là em biết kiểu bạn gái bây giờ của em thì cũng kiểu vậy, ý là em cũng rất là kiểu chắc chắn về cái việc mà yêu bạn ấy. Ý là không biết là kiểu ý là chắc chắn vào cái việc mà ý là kiểu chắc chắn nó không cảm giác giống như kiểu là anh tán một đứa rồi anh yêu, mà kiểu ý là chắc chắn nhìn vào đứa này là mình yêu nó ấy. Em hiện tại bạn gái em có cảm giác đấy, tức là mỗi người có một cái cảm giác khác nhau. Kiểu vậy. Cả công việc và tình yêu ấy, em không biết giải, em nói một cái từ không nên định nghĩa lắm ấy, nó là kiểu một cái từ mà nên để nó tự đến ấy, kiểu mình cảm nhận nó theo thời gian, với cả mình cảm nhận nó theo kiểu cái trường hợp đấy. Vâng. Nếu mà định nghĩa nó thì nó không còn gì thú vị lắm nữa, kiểu vậy. Nghĩa là tình yêu một thứ không nên định nghĩa lắm. Tới cuối chương trình mới nhắc tới bạn gái bây giờ. Cool. Hôm nay cảm ơn Phương Vũ đã đến với chương trình Mad Podcast. Các bạn ở nhà có thể theo Mad Podcast ở YouTube, ở Spotify, ở Instagram, ở Apple Music, và ngay cả trên của trang của The Lab Sài Gòn. Ok, cảm ơn Phương hôm nay đã đến chia sẻ với mọi người về công việc, về tình yêu. Hy vọng sẽ gặp Phương ở một dự án khác. Okay. Cảm ơn anh. Cảm ơn mọi người. Rồi. Hãy nghe bản audio của MAD trên Spotify và Apple Podcast. Nếu có phản hồi hoặc gợi ý chủ đề, hãy email về mad@vietcetera.com.